mùa sale đã tràn về đến nhà máy sản xuất đồ home decor của Mchai rồi. Đây là nơi sản xuất ra những sản phẩm như thế này, như này, như này và như này nữa. Và đây là nhà máy home decor số 2 của Mchai. Khí tại nhà máy may mặc của Mchai trước mùa sale.